Gió rít gào xé toạc màng nhĩ, băng nứt toác dưới chân, trực chờ nuốt chửng mọi sinh mạng vào vùng nước đen ngòm. Chào mừng đến với Bắc Cực, vùng đất của bóng tối, băng giá và sự tuyệt vọng tột cùng. Nơi máu vừa trào ra khỏi cuống họng sẽ lập tức đông cứng thành đá trước khi kịp chạm xuống nền tuyết trắng. Ở đây, cái lạnh không phải là thời tiết, nó là một cỗ máy chém vô hình, từ từ nghiền nát thịt xương của bất cứ kẻ nào dám mất cảnh giác. Không có chỗ cho sự yếu đuối, hoặc là bạn phải tàn nhẫn hơn cả mùa đông, hoặc bạn sẽ vĩnh viễn trở thành một bức tượng băng vô hồn, một cái xác khô nằm lại dưới đáy đại dương. Chào mừng các bạn đến với Vũ trụ hoang dã. Hôm nay, chúng ta đâm thẳng vào miền tuyết trắng Bắc Cực để chứng kiến tận mắt những cuộc chiến sinh tử khốc liệt nhất nơi tận cùng thế giới. Đừng quên nhấn like và đăng ký kênh ngay bây giờ để không bỏ lỡ bất kỳ chuyến đi săn bùng nổ nào. Bắt đầu thôi! Bắc Cực, nóc nhà của thế giới. Đừng nhầm lẫn nó với vùng lục địa Nam Cực xa xôi. Dưới chân các bạn lúc này không hề có một tấc đất liền nào cả. Tuyệt đối không! Cả một vùng lãnh thổ rộng lớn chết chóc này thực chất chỉ là những tảng băng khổng lồ, dày hàng mét, trôi dạt vô định trên bề mặt của Bắc băng dương, sâu thẳm và lạnh buốt. Băng ở đây không đứng im, nó sống, nó liên tục dịch chuyển, va đập, cọ sát và nứt gãy, tạo ra những âm thanh rền vang như tiếng sấm dưới đáy biển, một tiếng gầm gừ đe dọa từ sâu thẳm. Nhiệt độ tụt dốc không phanh xuống mức âm 50, thậm chí âm 60 độ C. Nơi đây bị nguyền rủa bởi 6 tháng chìm trong bóng tối mù mịt, không một tia nắng. Gió bão quét qua bề mặt băng phẳng lì với vận tốc hàng trăm cây số một giờ, không gặp bất cứ vật cản nào. Nó cuốn theo những lưỡi dao tuyết sắc lẹm, chém thẳng vào da thịt, tước đoạt thân nhiệt chỉ trong vài phút ngắn ngủi. Bất cứ sinh vật nào lạc bước vào đây đều phải ký một bản hợp đồng đẫm máu với mẹ thiên nhiên. Bạn phải tự bẻ gãy mọi giới hạn sinh học, biến đổi hình hài đến mức cực đoan để thích nghi với một vùng đất không bao giờ muốn cho bất cứ thứ gì được sống. Và nổi lên giữa cái địa ngục trắng toát lạnh lẽo này là cỗ máy chém giết vĩ đại nhất của băng giá. Gấu Bắc Cực. Đừng để vẻ ngoài lông lá trắng muốt êm ái trên các thước phim tài liệu du ngủ con mắt của bạn. Nó không phải là thú nhồi bông, nó là một con quái vật bọc thép, một cỗ xe tăng sinh học nặng hơn nửa tấn, mang trong mình sức mạnh cơ bắp đủ để tát gãy gập xương sống của một con bò mộng chỉ bằng một nhát vung tay. Ở vùng đất này, nó không đi dạo, nó đang đi tuần tra trên vương quốc tử thần do chính nó cai trị. Hãy nhìn vào cấu tạo cơ thể của kẻ săn mồi tuyệt đối này. Lớp mỡ dày hơn 10 cm bọc kín toàn thân, kết hợp với bộ lông cách nhiệt hoàn hảo đến mức tia hồng ngoại của máy quay tầm nhiệt cũng không thể nhìn xuyên qua. Lớp da dưới bộ lông ấy đen xì, hấp thụ từng tia sáng yếu ớt nhất để giữ cho máu của nó luôn sôi sục giữa cái lạnh âm độ. Đôi bàn chân khổng lồ to bằng cái mâm với những lớp gai thịt dày đặc bám chặt lấy mặt băng trơn trượt. Những lớp đệm thịt này giúp phân tán trọng lượng khổng lồ, khiến mỗi bước chân của khối thịt nửa tấn không phát ra dù chỉ là một tiếng động xước xác nhỏ nhất. Chiếc mũi đen ướt át của gấu Bắc Cực là một chiếc radar sinh học không thể sai lệch. Nó có thể đánh hơi thấy mùi mỡ béo ngậy của một con hải cẩu đeo vòng lẩn khuất dưới lớp băng dày cả mét, từ khoảng cách hàng chục km. Lúc này, một con gấu đực khổng lồ bắt đầu hạ thấp trọng tâm. Cơn đói đang cào xé dạ dày. Nó lết cái bụng nặng nề trên mặt băng tuyết, ép sát cơ thể xuống sát mặt đất. Lớp lông trắng ngụy trang hoàn hảo giúp nó tan biến hoàn toàn vào không gian trắng xóa. Phía trước nó là một lỗ hổng thông khí nhỏ xíu trên mặt băng, một lỗ hở tử thần, nơi một con hải cẩu chắc chắn sẽ phải ngoi lên để lấy oxy nếu không muốn chết ngạt dưới đáy biển băng. Trận chiến ở Bắc Cực không có màn rượt đuổi ồn ào xé gió, tung bụi mù mịt như trên thảo nguyên châu Phi. Trận chiến ở đây là trò chơi của sự kiên nhẫn đến rợn người, một cuộc thi gan đọ sức chịu đựng giữa nhiệt độ âm 50 độ. Con gấu nằm bất động hệt như một tảng băng vô tri. 1 giờ, 2 giờ, thậm chí là nửa ngày ròng rã bên cạnh cái lỗ đó. Gió buốt thấu xương bủa vây, tuyết phủ kín mặt, đóng băng trên hàng ria mét, nhưng nó tuyệt đối không chớp mắt. Nó tắt hoàn toàn mọi cử động thừa để bảo toàn năng lượng. Cả cơ thể tĩnh lặng, chỉ có nhịp tim đập chậm rãi và bộ não đang tập trung cao độ. Và rồi, dưới đáy nước đen ngòm, mặt nước gợn nhẹ, một bọt khí nổi lên. Cái mõm hải cẩu nhô lên, hít lấy một ngụm oxy quý giá. Ngay khoảnh khắc đó, sự tĩnh lặng chết chóc bị xé nát hoàn toàn. Bùm! Khối trọng lượng nửa tấn đổ sập xuống.
Hai bắp tay khổng lồ của gấu Bắc Cực mang theo lực nện ngàn cân, giáng thẳng xuống, đập vỡ vụn toàn bộ lớp băng xung quanh lỗ thông khí. Móng vuốt dài cả tấc, cong và sắc như những chiếc móc sắt cắm ngập xuyên qua hộp sọ con mồi. Tiếng xương sọ vỡ nát vang lên khô khốc. Chỉ bằng một cú giật dứt khoát bằng cơ bắp cổ và lưng khổng lồ, con gấu lôi sạch cái sắt nặng cả tạ từ dưới nước mặn chát lên hẳn mặt băng. Lực kéo kinh hoàng và tàn bạo làm gãy nát toàn bộ xương sườn và cột sống của con hải cẩu xấu số ngay tức khắc. Máu đỏ tươi phun trào xối xả, nhuộm đỏ lòm một vùng tiết trắng, bốc khói nghi ngút giữa nhiệt độ âm độ C. Nó vùi mõng vào lớp mỡ dày, xé toạc lớp da dai dẳng, mòi móc nội tạng con mồi, ngấu nghiến nuốt chửng từng tảng thịt, từng tảng mỡ tươi rói hãy còn đang nóng hổi. Máu me bê bết quanh mõm, nhuộm đỏ cả một vùng lông ngực. Ở cái vùng đất không có chỗ cho sự thương xót này, một bữa ăn ngập ngụa mỡ và máu là thứ duy nhất giữ cho lò hơi trong cơ thể chúa tể Bắc Cực tiếp tục rực cháy. Nó phải ăn thật nhanh, lùa mọi thứ vào dạ dày trước khi bão tuyết ập tới. Nó phải tích lũy từng gram mỡ mỏng manh để chuẩn bị cho một cuộc chiến sinh tồn còn tàn khốc hơn gấp vạn lần ở phía trước. Sinh con và nuôi con giữa hầm băng vô tận. Ăn để sống qua ngày ở Bắc Cực đã là một kỳ tích. Nhưng để đẻ con và duy trì nòi giống giữa cái điện ngục này, đó là một ván cược sinh tử điên rồ và tàn khốc nhất mà tự nhiên từng tạo ra. Bỏ lại cái xác hải cẩu bị xé nát trên mặt băng, chúng ta bước vào góc khuất đẫm máu và nước mắt nhất của chúa tể Bắc Cực. Khi mùa đông tăm tối buông xuống, nhiệt độ lao dốc xuống âm 60 độ, một con gấu cái mang thai không đi săn nữa. Nó bắt đầu đào một cái hang sâu và lớp tuyết dày cộm. Đó không phải là tổ ấm, đó là một hầm mộ sinh học. Con gấu cái chui vào trong để mặc cho bão tuyết lấp kín cửa hang, nhốt chặt nó trong một không gian tối đen như mực, chật hẹp và thiếu oxy. Nó sẽ nằm đó bất động ròng rã 6 tháng trời. 6 tháng không một giọt nước, 6 tháng không một miếng thịt. Dạ dày co thắt đến rỉ máu. Để nuôi dưỡng bảo thai, cơ thể con gấu cái bắt đầu tự ăn chính nó. Nó đốt cháy toàn bộ lớp mỡ dự trữ, sau đó tự phân hủy và vắt kiệt từng bó cơ bắp của chính mình để chuyển hóa thành dinh dưỡng. Một sự hy sinh tàn bạo của xác thịt. Giữa bóng tối và cái lạnh lẽo thấu xương, những con gấu non chào đời. Trái ngược với thân hình nửa tấn của gấu mẹ, gấu con sinh ra chỉ lớn bằng một con chuột cống. Mù lòa, trụi lông và yếu ớt đến thảm hại. Một nhịp thở mạnh của gió bão cũng đủ để đóng băng buồng phổi của chúng. Lối thoát duy nhất là rúc sâu vào lớp lông dưới bụng gấu mẹ, tuyệt vọng bú lấy những giọt sữa đặc quánh mỡ được vắt ra từ chính sinh lực tàn tạ của con mẹ. Khi mùa xuân đến, cánh cửa tuyết vỡ tung, gấu mẹ lết ra ngoài. Nó đã sụt mất một nửa trọng lượng cơ thể, khung xương sườn nhô ra dưới lớp lông xơ xác. Nó gầy gò, kiệt quệ và đang chết đói. Những con gấu non lạch bạch bước những bước đầu tiên trên mặt băng chói lóa. Nhưng Bắc Cực không chào đón những sinh mệnh mới bằng sự dịu dàng. Mùi của những con gấu non yếu ớt lập tức thu hút tử thần. Và tử thần ở đây không ai khác, chính là đồng loại của chúng. Những con gấu đực khổng lồ, đói khát sau mùa đông dài, sẵn sàng xé xác và nuốt chửng gấu non để lấp đầy dạ dày rỗng. Gấu mẹ, dù đang ở trạng thái suy kiệt nhất, lập tức biến thành một cỗ máy chém giết điên loạn. Nó gầm rú, dựng đứng thân hình tàn tạ của mình lên, lao vào những gã khổng lồ nặng gấp đôi nó để bảo vệ con. Máu của đồng loại đổ xuống, sừng sững, đẫm máu và đầy sẹo. Ở Bắc Cực, tình mẫu tử không được viết bằng sự âu yếm, mà được khắc lên băng bằng những vết cắn xé, rách toạc da thịt. Rời xa những tảng băng trôi vô định, chúng ta đâm thẳng vào những mỏm đá ngầm ven bờ, nơi sự bạo lực được đẩy lên một tầm cao mới. Chào mừng đến với lãnh địa của những cỗ xe tăng bọc thép đại dương. Hải mã. Đừng để thân hình béo phục phịch của chúng đánh lừa bạn. Một con hải mã được trưởng thành mang trên mình 2 tấn thịt, mỡ và cơ bắp, bọc trong một lớp da dày tới 5 cm, sần sùi và cứng như đá tảng. Vũ khí tối thượng của chúng là cặp ngà bằng ngà voi đặc nguyên khối, dài cả mét, đâm thẳng xuống như 2 chiếc cuốc chim khổng lồ.
Bãi biển lúc này không có bến đỗ bình yên. Cả ngàn khối thịt 2 tấn chen chúc đè nén lên nhau trên một dải đất hẹp. Tiếng giống đinh tai nhức óc, mùi hôi thối của phân và mó thẳng vào não. Không có không gian để thở. Những con non xui xẻo nằm kẹt dưới lớp mỡ 2 tấn của những gã khổng lồ sẽ bị đè bẹp đến trào máu mồm, nát bấy nội tạng trước khi kịp nhìn thấy ngày mai. Đây là mùa giao phối và lãnh thổ là thứ phải được thanh toán bằng máu. 2 con hải mã đực khổng lồ chạm trán nhau. Bức tường thịt 2 tấn dựng đứng lên không trung, mắt vằn đỏ. Bằng một tiếng gầm vang vọng thcả vùng biển, chúng quật toàn bộ khối trọng lượng ngàn cân vào nhau. Rầm, tiếng mỡ và da thịt va đập chát chúa. Cặp ngà dài cả mét được sử dụng như những thanh kiếm. Chúng điên cuồng đâm bổ, ghim thẳng những mũi ngà sắc lẹm vào lớp cổ dày cộm của đối phương. Trận chiến không có kỹ thuật né tránh, nó thuần túy là màn đọ sức chịu đựng của 2 khối thịt vĩ đại. Mỗi nhát cắm phập xuống, máu đen lại túa ra, ướt đẫm bãi đá lạnh cóng. Một con gục xuống, ngà gãy nát, cơ thể chi chít những lỗ thủng sâu hắm đang tuôn máu. Kẻ chiến thắng giống lên kiêu hãnh, bò qua xác những con non đã bị đè bẹp, chiếm lấy hậu cung. Ở thế giới của hải mã, kẻ yếu gục ngã để làm nệm thịt cho kẻ mạnh bước lên. Nhưng nếu các bạn nghĩ rằng chỉ có biển cả mới chứa đựng những con quái vật bạo chúa, thì hãy hướng mắt về sâu trong đất liền, nơi dải đài nguyên tundra đông cứng như bê tông. Ở đây, gió bão không mang theo hơi ẩm của biển mà khô khốc và sắc như dao cạo. Nhiệt độ âm 50 độ, không có cây cối để ẩn nấp. Sự sinh tồn ở vùng đất chết này phụ thuộc hoàn toàn vào tốc độ, chiến thuật và hàm răng. Bóng ma trắng của đài nguyên đã xuất hiện, sói Bắc Cực. Chúng không đi đơn độc, một bầy sói trắng toát, lầm lì, hòa lẫn hoàn toàn vào lớp tuyết. Cơ thể chúng tiến hóa nhỏ hơn, mõm ngắn hơn sói xám để hạn chế mất nhiệt, nhưng sức bền và sự tàn nhẫn thì vượt xa mọi giới hạn. Tầm ngắm của chúng đã khóa chặt vào một con mồi mang hình dáng của quái thú thời kỳ băng hà, bò xạ hương. Những khối thịt khổng lồ, lông dài chấm đất, mang trên đầu cặp sừng uốn cong cứng như thép đúc. Chúng là những pháo đài sống không thể bị quật ngã bằng sức mạnh đơn thuần. Bầy sói biết điều đó, chúng không lao vào cắn xé điên cuồng ngay lập tức mà bắt đầu trò chơi chiến tranh tâm lý. Những bóng trắng chạy vòng quanh đàn bò xạ hương để tìm điểm yếu. Ngay lập tức, bầy bò phản xạ theo bản năng sinh tồn nguyên thủy. Chúng lùi lại, xếp thành một vòng tròn khép kín hoàn hảo. Những con đực to lớn đứng ở vòng ngoài, chĩa cặp sừng tử thần ra phía trước. Những con non yếu ớt được giấu kín ở trung tâm. Một bức tường thành bằng sừng và thịt không thể xuyên thủng. Nhưng bầy sói Bắc Cực là những bậc thầy chiến thuật. Chúng không vội, chúng tản ra, ngồi gục xuống tuyết, ánh mắt lạnh lẽo nhìn chăm chăm vào bức tường sừng. 1 giờ, 2 giờ, thậm chí nhiều ngày trôi qua, bầy sói kiên nhẫn bám theo từng bước di chuyển của đàn bò. Cơn đói cào xé, bão tuyết quất vào mặt, nhưng không một con sói nào bỏ cuộc. Trò chơi vắt kiệt thể lực và thần kinh của cả hai bên. Và rồi, cơ hội đến khi một cơn bão tuyết kinh hoàng bất ngờ ập tới. Gió rít gào làm đàn bò hoảng loạn, vòng tròn phòng thủ xuất hiện một khe hở. Một con bò non bước trượt chân lọt ra ngoài đội hình. Bùm! Chỉ chờ có thế, bầy sói trắng lao vút đi như những quả ngư lôi. Con bò mẹ điên cuồng lao ra định cứu con, nhưng 2 con sói lớn đã lập tức áp sát, cắn xé, đánh lạc hướng để chặn đứng nó lại. Ở phía bên kia, 3 con sói khác ập vào con non. Chúng không tần vật ngã, những hàm răng sắc nhọn cắm phập vào gót chân con mồi, cắn đứt gân Achilles trong nháy mắt. Con bò non khuỵu gối, hụp ngã trên vũng máu đỏ tươi. Chẳng chờ con mồi tắt thở, hàm răng của bầy sói lập tức xé toạc vùng bụng, lôi bộ nội tạng nóng hổi ra ngoài giữa cơn bão tuyết gào thét. Tiếng nhai xương rào rạo vang lên. Xé thịt, nhai xương, nuốt chửng, tất cả diễn ra trong chớp mắt. Đàn bò xạ hương đứng cách đó vài chục mét, tuyệt vọng nhìn đồng loại bị xé xác, không thể làm gì khác ngoài việc tiếp tục khép chặt vòng vây để bảo vệ những sinh mạng còn lại. Ở đài nguyên Bắc Cực, thông minh và nhẫn tâm là 2 thứ vũ khí tối thượng để sống sót qua ngày. Sinh tồn trước móng vuốt và hàm răng của dã thú đã là một phép màu. Nhưng ở Bắc Cực hôm nay, kẻ thù đáng sợ nhất, tàn nhẫn nhất lại hoàn toàn không có nanh vuốt.
nó vô hình, nó khổng lồ và nó mang tên con người. Chào mừng đến với hồi kết đẫm máu nhất của Vương quốc băng giá, nơi cái chết không đến từ những pha cắn xé chớp nhoáng mà đến từ sự ngạt thở từ từ. Bức tường băng vĩnh cửu ngàn năm tuổi đang sụp đổ. Dưới tác động của biến đổi khí hậu do con người tạo ra, lò thiêu toàn cầu đang bật hết công suất để nung chảy hầm băng Bắc Cực. Nhiệt độ tăng lên, hàng ngàn khối băng khổng lồ từng là nền móng vững chắc của cả một hệ sinh thái, nay nứt toác, vỡ vụn và chìm nghỉm xuống đáy đại dương đen ngòm. Mất băng, vương quốc này mất tất cả. Đối với gấu Bắc Cực, những tảng băng trôi không chỉ là nơi trú ngụ, chúng là bệ phóng sinh tử để đi săn. Không có băng, chúng không thể rình rập hải cẩu. Hãy nhìn con gấu đực khổng lồ đằng kia, từng là chúa tể gieo rắc nỗi tinh hoàng. Giờ đây, nó đang trôi dạt vô định trên một mảng băng nhỏ xíu chỉ bằng cái chiếu. Xung quanh nó là đại dương mênh mông, lạnh buốt và trống rỗng. Nó buộc phải nhảy xuống nước, bơi liên tục hàng trăm cây số trong tuyệt vọng để tìm kiếm một điểm tựa. Nhưng khoảng cách giữa các tảng băng ngày càng xa xôi. Lớp mỡ dày cộ bị đốt cháy cạn kiệt, cơ bắp nửa tấn teo tóp lại. Nó không bị kẻ nào cắn chết. Nó lảo đảo, sặc nước và chết đuối vì kiệt sức, hoặc gục ngã vì chết đói ngay trên chính vương quốc từng thuộc về mình. Một cái chết tức tưởi và nghẹt thở. Trong khi dã thú đang ngát ngoải tìm đường sống, thì những cỗ máy khổng lồ bằng thép của con người lại ầm ầm tiến vào đục khoét. Những mũi tàu phá băng sắc lẹm xé toạc sự tĩnh lặng ngàn năm của Bắc băng dương. Theo sau đó là những giàn khoan dầu khổng lồ, thô bạo cắm phập những mũi khoan bằng thép xuống tận cùng đáy biển, rút cạn máu của lòng đất. Rác thải công nghiệp, hóa chất độc hại và tiếng ồn đinh tai nhức óc bức tử hệ sinh thái đại dương. Tuyến đường biển mở ra, tàu bè qua lại tấp nập, đâm chết những con cá voi đang ngoi lên thở. Cả một vùng biển hoang sơ biến thành một công trường ồn ào, ô nhiễm và đầy mùi dầu mỡ của nền văn minh nhân loại. Nhưng đừng vội đắc thắng. Nếu khối băng khổng lồ ở Bắc Cực này hoàn toàn sụp đổ, nước biển sẽ dâng lên trọn vẹn. Sự phẫn nộ của đại dương sẽ cuốn trôi, đánh chìm và nuốt chửng toàn bộ các siêu đô thị ven biển trên toàn cầu. Hàng tỷ người sẽ phải trả giá. Đó không phải là sự biến mất, đó là một sự trả thù tàn khốc, sòng phẳng và đẫm máu nhất của mẹ thiên nhiên dành cho chúng ta. Đây là Bắc Cực, lạnh lẽo, bạo liệt và đang oằn mình rỉ máu. Các bạn vừa chứng kiến bức tranh trần trụi nhất về sự sinh tồn nơi tận cùng trái đất. Các bạn ấn tượng với khoảnh khắc nào nhất trong chuyến đi săn hôm nay? Hàn răng nghiền sọ của gấu Bắc Cực, những cú táp xé thịt của sói trắng, hay cái chết tức tưởi bên bãi rác của chúa tể băng giá? Ném ngay suy nghĩ của các bạn xuống phần bình luận. Thấy video này cuốn, đập nát nút like và đăng ký ngay cho kênh Vũ trụ Hoang dã. Chúng tôi sẽ liên tục đưa các bạn đâm thẳng vào những đấu trường hoang dã đẫm máu nhất hành tinh. Không nói nhiều, hẹn gặp lại ở chuyến đi săn tiếp theo.